tập thể cán bộ nhân viên gửi lời chúc tới Đài Linh Group năm 2024. Chúc anh chị em Đài Linh năm mới đẹp như hoa hồng, thành công như hoa cúc, hạnh phúc như hoa mai, phát tài như pháo, độc đáo như hoa lan, an khang như hoa huệ, trí tuệ như hoa sen. Chúc mừng năm mới! Xuân này hơn hẳn mấy xuân qua, Đài Linh thi đua rộn khắp nhà, xây dựng văn phòng khang trang mới. Năm tới Hương Tịnh tỷ thành công. Đến xuân sang vạn tiếng cười, Đài Linh rạng rỡ nét xuân tươi, bông lúa cúi đầu lương độ chín, kiêu cung đức tính đẹp con người. Năm mới 24 đã đến rồi, mai đào khoe sắc khắp muôn nơi. Chúc Đài Linh ngày càng phát triển, tỏa hương khoe sắc nét rạng ngời. Chúc mừng năm mới! Đài Linh gấp 2021, chúc một năm cao. Mới chúc mừng em Đài Linh, chúc mừng hôm nay. Chúc mừng năm mới! Chúc mừng năm mới! Chúc mừng năm mới! Nhân dân phát tài phát lộc!